Ok, hành trình ngày hôm nay sẽ là Củ Trại Câu. Ở trong đây màu khác, ở giữa đây màu khác. Vừa mới tới là tiếng nó rơi liền luôn nè. Coi nè. Lần đầu tiên trong cuộc đời thấy tuyết mọi người ơi, như một đứa trẻ. Mình đang đứng ở độ cao khoảng hơn 3.060m so với mực nước biển. Ai mà có ngờ đâu, cuối tháng 4 rồi mà vẫn còn được thấy tuyết. Thật sự quá là hạnh phúc rồi, đẹp quá trời đẹp rồi. Góc nào cũng đẹp hết trơn. Rồi một gợi ý nhỏ là trong ký ức mọi người sẽ đều có chỗ này nha. Ok, mình đã Việt hóa hoàn toàn một cái bản đồ của Củ Trại Câu về các địa điểm, những nơi mà có thể đi xe bus lên và xuống, cũng như là giờ hoạt động, cao điểm thấp điểm. Mình sẽ để ở đây, cũng như đăng ở trên fanpage của Jason TV, cũng như là website blog riêng của mình. Mọi người có thể vào xem và tải về điện thoại nha. Ok. Xin chào mọi người đã đến với Jason TV. Mình đã quay trở lại rồi đây với một series hơi dài một xíu đi du lịch ở Trung Quốc. Sau một thời gian không có ra clip nào mới hết. Giờ cả nhà cùng theo chân mình, hòa cùng không khí lạnh âm 1-2 độ C ở Củ Trại Câu, nhâm nhi một tách trà nóng và thưởng lãm cảnh đẹp tuyệt sắc được mệnh danh là đệ nhất thiên đường hạ giới này nha. Liệu nơi này có xứng đáng với danh xưng này không? Mà sao hàng năm có vô số người đổ về đây để thưởng lãm cảnh sắc nơi này vậy ta? Trong video này, mình cũng sẽ hướng dẫn cụ thể cách thức di chuyển từ Thành Đô đến Củ Trại Câu, cũng như địa điểm quán ăn và tham quan nơi đây thật cụ thể luôn nha. Giờ trước tiên, cùng mình đi ra nhà ga Thành Đô Đông để đi lên tàu cao tốc cái đã nè. Ôi, cái nhà ga siêu bự. Cửa của mình là V2223. Cuối cùng cũng lên được tàu. Một hành trình dài hồi sáng mất ngủ. Bây giờ tàu chạy mình nhắm mắt ăn cái này 2 tiếng đồng hồ sau tới làm Củ Trại, xong rồi lại đi tiếp xe bus 2 tiếng đồng hồ nữa tới nơi chắc cũng là 7-8 giờ tối. Ok, xíu nữa tàu chạy mình sẽ quay tiếp tục nha. Ở ngoài chỉ có 7 độ thôi thì chết rồi. Trời ơi, ở ngoài nó vừa lạnh mà còn vừa mưa nữa. Mà ở trong cái trạm này nó cũng nhỏ xíu, nó không có bán cái gì ăn. Mưa, bây giờ mưa thì nó cứ lác đác. Bước ra đây một cái hả là chùm thêm 3-4 lớp áo nữa. Nhiệt độ bây giờ cho mọi người coi nè, 2 độ. Rồi bây giờ từ bên đó đi thang cuốn lên thì mình đi qua đây thì những cái xe màu xanh này nè sẽ là rồi bây giờ tìm số xe của mình U35615. Thiệt sự là không còn nơi nào để đứng trú mưa nữa sao? Ở trên cái tin nhắn của Trip gửi mình thì là 5 giờ rưỡi tới 6 giờ xe sẽ đợi trong khoảng thời gian đó. Bây giờ mới là 5 giờ 5 thôi. Đứng dưới mưa 20 phút. Đầu bước vô đất của người Tạng rồi á. Ở đây bắt đầu xuất hiện những cô người Tạng, nhìn là biết à. Má ửng đỏ. Xong rồi mấy cô kiểu quấn khăn đồ truyền thống á. Ở trên tàu cao tốc hồi nãy á, những cái họa tiết của cái khăn mà để trên tàu á, mình để ý là mỗi cái tàu của mỗi địa phương nó sẽ trang trí customize một cái hoa văn khác nhau. Thì hồi nãy trên tàu á, cái hoa văn đó là đúng kiểu là hoa văn của Tạng á, dân tộc Tạng á. Khi mà mọi người đặt vé xe ở trên trip.com á thì gần tới ngày đi người ta sẽ confirm cái vé cho mọi người.
Sau đó sẽ gửi một cái tin nhắn nữa, gửi vừa thông qua app mà vừa thông qua email, confirm cái địa điểm. Người ta sẽ gửi cái tấm hình, chụp hình và hướng dẫn đường đi rõ ràng luôn. Thì đường đi cụ thể như thế nào là lên khởi ga tàu, lên cầu thang xong rồi quẹo qua bên này, người ta chỉ rất là rõ ha. Chỉ cần tới bãi xe thì trong khoảng thời gian đó tới thời gian đó, số xe bao nhiêu, gặp bác tài tên gì, kèm theo số điện thoại luôn, bác tài tên gì kèm theo số căn cước công dân của bác tài luôn, rất là rõ ràng. Ok, cảm thấy có hơi nhức đầu nhẹ rồi đó. Mua một chai này cho yên tâm đi, có 20 tệ quên hỏi bạn đó cái này có thể sử dụng được bao nhiêu phút nữa.请问这个可以使用多少分钟啊？持续使用8到10分钟，间接性使用1个小时到2小时，你就难受吸不难受不吸。 Sử dụng liên tiếp được 8-10 phút. Sau khi mà đợi quá lâu rồi, giờ chạy thì chỉ còn là 4-5 phút nữa. Mình quyết định chụp cái hình và gửi vô tin nhắn chat ở trên app của Trip. Thì bác tài trực tiếp trả lời tin nhắn cho mình luôn. Hóa ra chỗ bác tài đậu xe không phải là tấm hình Trip đã gửi cho mình, mà bác tài đang đậu ở phía đối diện, phải băng qua đường một chút. Mọi người nhớ lưu ý, check kỹ tin nhắn và cập nhật liên tục với bác tài nha. Lúc mình bước lên xe thì gần như là hành khách cuối cùng luôn rồi. Lên xe ai cũng nhìn hết, mà may mắn là vẫn kịp giờ. Bước lên cái là bác tài khởi hành ngay lập tức luôn. Rồi, giờ ngủ một giấc, 2 tiếng sẽ tới nơi. Trên đường đi thì mình thấy tuyết ở trên mấy cái cây thông và đường đi rất là nhiều luôn nè. Hy vọng ngày mai sẽ là một ngày may mắn cũng thấy được tuyết như thế này nha. Đây, đã chính thức vừa mới bước xuống xe. Cái xe ở đó kìa. Khu này là Yueland One, bãi đổ xe ánh trăng á. Rồi chưa gì là thấy nó núi rừng rồi. Cái khách sạn mình ở thì cách đây khoảng 500 mét rồi. Bây giờ đi bộ qua khách sạn, thả đồ đó rồi đi kiếm gì ăn rồi bắt đầu nhức đầu rồi. Vô thở oxy. Nên nay cái tay bắt đầu nó cũng ù ù theo. Nãy giờ không dám thở, kiểu như thở hít thiệt là sâu cho oxy nó bơm vào đủ cơ thể. Ban đầu mình định ở một cái khách sạn cũng gần gần ở đây nè, nó có view cửa sổ để có không khí đối lưu cho dễ, tại vì bình thường thói quen là cũng tìm cái khách sạn có cửa sổ, nhưng mà cuối cùng thì bạn mình không có đi được, cho nên là đi con mình cho nên là phải tìm ưu tiên một cái khách sạn gần, phải tìm một cái khách sạn mà nó vừa gần cái cổng vô của Trại Câu mà nó vừa phải rẻ nữa. Khách sạn này gần như là rẻ nhất ở đây rồi. Mình sẽ ở lại đây 2 đêm. Bây giờ bắt đầu đi vô ha. Lạnh quá. Mình phát hiện là cái khách sạn này có cho thuê pocket bar nè. Tới đây mà ai có cần nhu cầu quay chụp á thì thuê 50 tệ một ngày cũng được nha. Với mức giá tương đối rẻ của khách sạn này thì mình cũng không kỳ vọng nhiều, nhưng thật sự mọi thứ ok hơn mình nghĩ. Phòng ốc và toilet sạch sẽ, đủ để mình lưu trú 2 ngày. Và đặc biệt là còn có cửa sổ để lưu thông không khí nữa nè. Ok, có một cái cửa sổ tuyệt vời. Ok, trời ơi, cuối cùng cũng tới được cái khách sạn. Cầm cái bình nè. Cái nhớ tới hồi ở Shangri-La ghê. Tới đây bắt đầu nó nhức nhức cái đầu, mà cái tay nó cũng hơi đau đau rồi. Hiện tại bây giờ là 8 giờ 15 phút. Chắc là không có nghỉ ngơi gì đâu, mình phải đi chạy ra ngoài đi kiếm gì đó nóng ăn luôn quá. Hồi nãy đi ngoài đường chỉ có 500 mét thôi, mà tại vì trời mới đổ mưa xong, ngày hôm nay mưa và dự báo là ngày mai cũng mưa nữa. Đi ở ngoài đường có 500 mét từ cái xe bước xuống vô tới khách sạn, trời ơi run cặp. Hôm nay không có mặc áo giữ nhiệt bên trong nữa, để một lát nữa ra ngoài chắc là mượn cái áo giữ nhiệt vô và cũng mặc kiểu này lớp nè. Rồi ok, xíu nữa gặp lại mọi người nha. Ăn xong rồi chắc mình cũng sẽ ngủ sớm à. Trời ơi, ở ngoài nè. Hình như ban đầu mình định ở cái khách sạn đó đó, đối diện luôn. Trời, bên ngoài nó siêu lạnh. Bây giờ đi ra ngoài là đánh bò cạp thiệt sự. Ok, mình vừa gọi lại một tô mì. Một tô mì bánh bò. Kèm theo cái bình giữ nhiệt á, mang từ Việt Nam qua đây
Mang luôn cả trà long tỉnh theo uống nữa. Định mai đi vô Củ Chài Câu uống để giữ ấm. Cuối cùng xong quăng cái bình lại ở bên Thành Đô rồi. Ủa gì kỳ vậy? Mình ăn ở cái quán này là ở kế bên khách sạn luôn. Bước qua là tới, không có phải đi xa. Ở đây thì kiểu bàn tròn, quán gia đình cũng có. Hai cái bàn đối diện là đang gọi một phần cơm xong rồi 2 món mặn. Mình đi một người cho nên là sẽ gọi cái mì thịt bò. Ở đây mình thấy có cả mì Trùng Khánh nữa nè. Dặn rau bao là bánh bao thịt cừu. Ok, giờ đợi món ra tiếp tục ăn để review nha. Đây là bữa tối của mình nha. Đây là tô mì không cay, mì bò không cay lại là mì bò. Rồi bây giờ sẽ ăn thử nha. Miếng bò cũng ớt bị mã la y chang như ở Trùng Khánh hay là Thành Đô luôn. Nhưng mà mình nghĩ là với cái thời tiết này thì sẽ ăn cái bị mã la chắc là sẽ tốt cho cơ thể. Nói chung là tô mì 25 tệ cũng xứng đáng nha. Ngon. Đó là những bữa sau lại tiếp tục ra đây ăn nữa đó. 2,000 years later. Ok, hành trình ngày hôm nay sẽ là Củ Chài Câu. Đây là outfit hôm nay. Một cái áo giữ nhiệt, một cái áo thun tay dài, một cái áo khoác denim, cái áo phao bên ngoài, ở trong có một cái quần giữ nhiệt và bên ngoài là một cái quần nỉ. Đó, hy vọng là đủ để ấm cho cái thời tiết 1 tới 2 độ. Buổi trưa là khoảng cỡ 5 độ à. Hy vọng là có thể là sẽ sống sót được nha. Rồi, ok, bắt đầu đi. Đây là chiếc xe của mình nha. Đang ở trong khách sạn đi đợi xe tới. Khoảng 3 phút nữa xe sẽ tới. Rồi ok, cuối cùng cũng đã đi tới được rồi. Cách khách sạn mình khoảng chừng 1 km à, hoặc là có thể đi bộ được nhưng mà đi bộ sẽ mất khoảng 20 phút á. Thôi mình bắt TT đi thẳng tới đây luôn. Chưa gì đã thấy bắt đầu rồi dòng người đổ xô thấp thoáng, chắc ở trong là sẽ xếp hàng rất là đông rồi đó. 7 giờ rưỡi mới mở cửa, bây giờ mới khoảng 7 giờ 15 à. Thôi, đúng cái cổng này, xem biết bao nhiêu đoạn video review. Thấy cái cổng này hoài luôn, bây giờ cuối cùng cũng chính mình được đặt chân tới rồi. Trời ơi, hạnh phúc quá. Ơi, cuối cùng cũng tới được Củ Chài Câu rồi. Ok, bây giờ bắt đầu đi vô nha. Hành trình hôm nay bắt đầu tại Củ Chài Câu. Vé thì mình đã mua trên trip.com rồi, cho nên là bây giờ sẽ đi thẳng vào trong đó thôi. Ôi, ở trong cái đường cũng chưa có ai xếp hàng. Hôm nay vẫn còn sớm ha. Hàng quán cũng chưa có mở cửa, chỉ có mấy bán hàng tự động à. Để coi coi mấy giờ rồi. 7 giờ 19 phút. Ok, 7 giờ 19 phút. 7 giờ rưỡi mở cửa. Ở trong đây thấy rõ không ta? Ok, mình đã Việt hóa hoàn toàn một cái bản đồ của Củ Chài Câu về các địa điểm, những nơi mà có thể đi xe bus lên và xuống, cũng như là giờ hoạt động, cao điểm thấp điểm. Mình sẽ để ở đây, cũng như đăng ở trên fanpage của Jason TV, cũng như là website blog riêng của mình. Mọi người có thể vào xem và tải về điện thoại nha. Ok, một xíu nữa mình sẽ nhắc lại một lần nữa để cho ai mà có bỏ lỡ thì mọi người sẽ tải được cái bản đồ đó về. Do chính mình Việt hóa hết hoàn toàn cái bản đồ. Đây mình là một trong những vị khách đầu tiên đặt chân đến ship hàng. Bây giờ người ta mới lác đác người ta đi vô. Mình chỉ đứng sau 2 người thôi, 2 người bạn này. Một hồi nữa mình sẽ mở cửa, người ta sẽ mở cửa và ship hàng đi vô trong đó. Ở ngay phía đó sẽ có xe đứng đợi mình. Xe sẽ rất là thường xuyên chạy lên, mà mình sẽ đi tới điểm cuối cùng của nhánh bên tay phải luôn. Cửa vừa mở một cái, mọi người ùa vô như một cơn bão. Dễ sợ chưa? Và may mắn. 来，上菜那边走啊，找出正好，前后都有位置。
请大家不要将头、手等伸出窗外啊。那如果晕车有个朋友需提前准备好塑料袋，因为我们这辆车呢是循环使用，所以我们加购人上车之后，车上就不要再吃东西啊。车上行过程中呢，不要在车内走过来走过去的，有动作做好坐稳扶牢，抓好扶手注意安全啊。我们在两边的客朋呢一定要拉好扶手注意安全，因为沿途呢会有很多弯道，甚至有些呢是急弯。各位酒店公安温馨提示：如大金投出了机票退改金，自传中最繁华的一个村寨。9个牌塔呢在寨口依次排开，星辰九宝莲花普地大，保佑着一方平安，同时呢也象征着9个藏族村寨团结和睦，互帮互助。我们现在在它左下方所看到的是树正末法，那我们日则过的大部分景点呢会出现在大家的右手边，大家可以将目光转至右手哈。我们现在在它右手边所看到的是我们的洛尔朗群海。洛尔朗群海呢是我们洛尔朗瀑布一个天然蓄水池，它是由18个大小不同海子组成，茂密树木呢与河流融为一体，四季呢展现出不一样的美景。我们现在在它右手边所看的这个呢是静海，静海呢是我们九寨沟第3大的海子，它呢宛如一个巨大的明星一般而得名静海。静海呢有3绝，第一绝倒影盛世景。所谓倒影盛世景呢，就在无风无雨的时候，蓝天白云、森林、雪峰，倒映在湖面呢，格外的清晰明亮。在这里呢，它就形成了鸟在水中飞，鱼在天上游奇景。第二绝呢为水带波光，所谓水带波光呢，就是在下雨的时候，湖面波光粼粼，而中间一条水带呢十分平整，不为所动，自己呢被称之为水带波光。第三绝呢为近海月夜，所谓近海月夜呢，就是在明亮的夜晚，天上月亮和湖中的月亮形成2个月珍贵奇景，相映成趣。以上3个呢就被称之为了近海3绝。近海呢也是我们欣赏倒影的最佳的一个景点啊，我们到时候可以去浏览一下哈。我们等会在近海的尽头呢，还可以看见有一棵棵小树从水中拔地而起，它呢是我们九寨沟中水上奇观，名为再生树。再生树的形成原因呢，是因为老树倒入湖中，湖底呢凹凸不平，再加上部分树枝呢叠加在了一起，导致裸露在外的部分呢就形成天然的沃土，再由风和鸟儿将种子带到上面，因此呢长出了一棵树、一丝草、一束花。而这种现象呢，也被植物学家们所称之为腐木更新。那我们在右手边唱到珍珠滩瀑布之后呢，再往下走1200米啊，到时候呢，在我们的近海停车场乘车哈。沿途呢，会走木质栈道，走站的时候呢，大家一定要小心慢行，不要下来踩水，不要攀摘花草，不要翻越栅栏，不要横穿马路。我们在走栈道的时候呢，就跟着栈道走啊，不要脱离栈道哈。沿途呢，我们还可以看见九寨沟的88地震石。珍珠滩的湖水呢顺地而下，自悬崖上骤然跌落，在下方呢就形成一个宽阔的新月形瀑布——珍珠滩瀑布。珍珠滩瀑布呢水量非常大，气势浩荡，它呢也是我们86年版《西游记》的外景拍摄点啊。我们到时呢可以去浏览。右手边所看的呢是熊猫海，熊猫海呢得名呢有2种说法，一说这里曾是我们国宝大熊猫住迷的地方，我们的国宝大熊猫呢喜欢的此处来喝水。还有一种说法呢，就在枯水季的时候，熊猫海水线下降，我们湖底的钙华和藻类呈现出黑白2色，宛如大熊猫的皮毛一般，而得名熊猫海。在熊猫海的下方呢，还有一个瀑布叫熊猫海瀑布。熊猫海瀑布呢是我们九寨沟落差最大的一个瀑布，它呢会随着熊猫海的水位线而缩水一下。在丰水时期时候呢，熊貓海水线上升，湖水呢翻地而下，自悬崖上骤然跌落。在下方呢Ok Đánh, xe vừa mới thả ở Hồ Viễn Trúc. Bây giờ mình sẽ đi tiếp tục lên tới rừng Nguyên Sinh. Mình đi tới luôn. Đúng không? Đúng rồi. Chị Quân khởi vị truy diễn sinh lĩnh. 去原森林林上车。Dạ chưa? Mình hỏi mặt tài thì anh đó nói là đi tới rừng Nguyên Sinh tiếp tục vào cái này luôn. Xe này tiếp tục chạy, không còn phải đi xuống. Mọi người này đi xuống thì là đi tới tàu Hồ Viễn Trúc, rồi xong đi bộ vàng xuống. Trời ơi, lần đầu được thấy tuyết. Wow. Wow. Trời ơi, còn tuyết luôn kìa. Wow.
啊，人家没事，他这什么？妈呀，操！是啊。马上也是关掉了。也跟下现在不要走路，走Wow. Lascia questa, pensare Wow. Trời ơi, tuyết đang rơi luôn mọi người. Trời ơi, vừa mới tới là tuyết rơi luôn. Ok, bây giờ mình sẽ đi vô trong kia đến hải sân biển 300m. Vừa mới tới là tuyết nó rơi liền luôn nè. Coi nè. Trời ơi. Lần đầu tiên trong cuộc đời thấy tuyết. Lần đầu tiên trong cuộc đời thấy tuyết mọi người ơi. Như một đứa trẻ. Thông cảm đi, người con Sài Gòn. Mặc dù đi cũng có hơi nhiều đó, nhưng mà toàn là né mấy cái mùa đông không à. Hôm nay là lần đầu đi tới Củ Chạy Câu, xong rồi đi thẳng lên rừng Nguyên Sinh luôn. Ở trên đây mà, trời ơi, cuối tháng 4 rồi mà vẫn còn tuyết. Rồi bây giờ là cái đường, đây là cái đường mình đang dần bước lên. Đường hơi trơn trọt nha, tại vì tuyết rơi nhiều lắm. Ồ, trời ơi, mấy cái cây rớt. Để mình lại mình phá xíu nha. Đó. Trời ơi. Ở đây là tới rừng Nguyên Sinh. 370 70m nữa. Ok. Ở trong đây hoàn toàn. Đó, tiếng nó lại rớt nữa đó. Đây hoàn toàn là cổ thụ. Hơn cả 100 năm tuổi nha. Vài trăm năm tuổi cổ thụ ở trong đây đó. Hiện tại thì mình đang đứng ở độ cao khoảng hơn 3.060m so với mực nước biển. Rất là cao. Tương đương với cái đợt mà mình đi Shangri-La luôn. Chị này đang cào tuyết bây giờ phải bước. Tuyết rơi liên tục. Đó, bây giờ phải cẩn thận. Đi theo dấu chân của người ta. Trời ơi. Trời ơi. Không có đường để đi luôn á. Ai mà có ngờ đâu. Cuối tháng 4 rồi mà vẫn còn được thấy tuyết. Mà tuyết rơi nữa. Xứng đáng tiền vé rồi đó. Vé vào đây là 1 triệu đồng nha mọi người. Bao gồm cả xe bus vận chuyển mình đi qua những cái khu
những khu địa điểm khác nhau. Ôi, hai cái tay bắt đầu lạnh cống rồi đó. Không thể nào mà diễn tả được cái cảm xúc hiện tại lúc này. Thật sự quá là hạnh phúc rồi. Lần đầu tiên được thấy tuyết ha, thích thú. Mình thật sự là không có kỳ vọng là đi tháng 4 này sẽ thấy tuyết như vậy đâu. Ở đây là khu vực rừng Nguyên Sinh, nằm ở cuối đoạn đường, tận cùng của đoạn đường, ở nhánh Nhật Tắc Câu, là cái nhánh bên phải á mọi người. Thường là xe bus của khu du lịch sẽ thả mọi người ở chỗ Hồ Tiễn Trúc. Xe bus sẽ dừng ở đó. Sau đó mọi người sẽ hỏi tài xế coi xe bus này có đi thẳng lên rừng Nguyên Sinh không. Rồi không thì bước xuống mình đón một chiếc xe khác để đi thẳng lên rừng Nguyên Sinh. Thường thì những cái nếu mà mọi người đi du lịch theo tour á thì những cái tour đoàn thì sẽ không có dẫn mọi người lên cái rừng Nguyên Sinh này đâu. Người ta chỉ dừng ở Hồ Tiễn Trúc, sau đó rồi quay lại những cái hồ như là hồ Gấu Trúc, hồ Ngũ Hoa, rồi Thác Trân Châu, xong rồi quay xuống phía Thượng Chính Châu thôi. Mọi người thắc mắc sao mình rành đường dữ vậy đúng không? Không có đâu, mình cũng lần đầu đi tới đây đó. Nhưng mà tại vì trước khi đi á, mình đã việt hóa hết tất cả những cái địa điểm trên bản đồ. Mình sẽ để đây, cũng sẽ gửi tặng cho mọi người xem video này. Mình sẽ đăng ở trên cái fanpage cũng như là cái blog riêng của mình. Mọi người vào đó tải về điện thoại, xong rồi lần sau đi thì dùng cái bản đồ đó để tra đường cho dễ nha. Mọi thứ đã được việt hóa hoàn toàn, các địa điểm và cả cái phiên âm của từng địa điểm nữa. Mọi người cứ dùng phiên âm để hỏi đường vẫn được. Ở trên đó cũng có lưu ý cho cái việc mà lên xuống xe á. Mũi tên lên thì được lên xe, mũi tên xuống thì được xuống xe. Đó là những cái địa điểm xe bus sẽ thả người hoặc là đón người. Và cũng lưu ý về thời gian mở cửa luôn. Trời, cái này nó dẫn đi tới đâu vậy ta? Thôi cứ đi ha. Không biết đi tới đâu nữa. Mà ở đây thích quá rồi, không muốn xuống nữa luôn. Mình biết là nếu mà đi xuống càng trễ á thì những cái khu ở phía dưới sẽ càng đông người, chen chúc sẽ rất là khó. Nhưng mà ở trên đây thích quá. Giờ sao giờ? Ok, mình sẽ đi lên tới đó rồi dừng một xíu nghỉ ngơi, xong quay xuống ha. Ở đây thích rồi, quá trời hạnh phúc rồi, không lời nào diễn tả được. Tại sao mình cứ luôn miệng nói thích? Là tại vì mình ở Sài Gòn bao nhiêu lâu nay chưa có bao giờ thấy tuyết hết mọi người. Mặc dù đi là cũng khá nơi rồi đó, nhưng mà toàn là tránh mùa đông không à, không có dám đi. Ôi trời, tuyết rơi liên tục. Xuống ở dưới mấy cái gốc cây, tuyết nó bắt đầu nó lại rớt xuống đầu nữa. Đi ở đây á, mọi người phải chú ý một đôi giày thật tốt nha, bám sàn thiệt chắc. Thôi mình đi theo hướng này đi, không phải lội xuống. Đi ra xe bus 620m. Thật sự nó cũng không có lạnh lắm, chỉ là tuyết nó rơi xuống, cảm giác hơi ướt thôi. Nó rơi xuống cái camera của này. Nó rơi xuống camera này của mình. Cầm theo hai cái kia không có chống nước, mình bỏ túi rồi, dùng cái này. Hình ảnh thì sẽ không bằng cái kia đâu, nhưng mà thôi mọi người xem đỡ nha. Đó, trời ơi, lãng mạn chưa? Tuyết rơi lã chả. Còn gì tuyệt vời hơn? Trời ơi, nhìn cái khung cảnh này đi, đã chưa? Nghe có gì ba bộ bay trao mà. Giờ đi theo bước chân của người ta. Đó, 1, 2. Cẩn thận nha.
Ôi, cái khung cảnh này quá tuyệt vời luôn. Mình nghĩ cho dù không có tuyết đi chăng nữa thì ở đây nó cũng sẽ không khí nó rất là tuyệt luôn. Mọi người nếu mà đi tự túc thì nên tới đây nha. Ngồi xe bus đi thẳng tới rừng Nguyên Sinh luôn, không phí công đâu, tuyệt vời lắm. Trời, muốn ở đây luôn quá. Nhưng mà biết sao được, bây giờ ở dưới vẫn còn rất là nhiều cái địa điểm đang đợi mình. Hồi nãy ngồi xe bus đi dọc tường á là đã thấy được những cái hồ nó lấp ló rồi. Khung cảnh tuyệt vời luôn. Khung cảnh ở đây tuyệt vời. Chả trách nào Củ Chài Câu được công nhận là di tích du lịch cấp quốc gia, di tích du lịch quốc gia cấp 5A của Trung Quốc. 5A là cái tiêu chuẩn cao nhất luôn rồi đó. Nhớ không lầm là nó ngang hàng với Đại Nghiên Cổ Trấn ở Lệ Giang, Ngọc Long Tuyết Sơn, Vạn Lý Trường Thành, Tử Cấm Thành, Cố Cung á. Trời ơi, tiếc rồi, lã chả lập bọp lên đầu luôn mà. Cái này tốt hơn là nên mang theo một chút nước nóng để uống. Mình có mang theo cái bình giữ nhiệt á, xong cuối cùng sao quăng lại ở Thành Đô rồi. Chưa nói tới cái chuyện là mình có gửi hành lý ở Thành Đô, xong rồi chỉ mang một cái ba lô và một cái túi chéo để đựng camera gọn nhẹ thôi. Chỉ ở 2 ngày ở Củ Chài Câu, xong rồi sau đó mình mới quay lại Thành Đô, ở lại tiếp cái khách sạn hôm bữa nữa. Thì đó, cái hành lý mình sẽ gọn nhẹ, mà tính cho đã vô, gọn nhẹ cho giữ vô. Xong rồi quên mang gì, quên mang dù, quên mang bình nước giữ nhiệt. Mọi người đi thì nhớ mang nha, đừng quên như mình nha. Thiệt sự tới đây cảm giác thật là hạnh phúc. Hôm qua giờ mới cười nhiều được như vậy á. Cẩn thận, tuyết rơi, hai bên đó thì tuyết rơi, xong xa xa lấp ló lại là cái rặng núi, bên kia thì cũng là hàng thông. Trời ơi, cái khung cảnh này ta nói xem hoài, thích cái khung cảnh này ghê á. Xem ở trên tivi nhiều rồi ha, trên video nhiều rồi, nhưng mà ta nói lần đầu được tận mắt chứng kiến. Chị này phải cạo tuyết liên tục, tuyết nó rơi dữ quá mà. Đó, hai bên là những rặng cây, những rặng cổ thụ cả 100 năm tuổi, mấy trăm năm tuổi luôn á mọi người. Cái bảng nó đóng tuyết không có đọc được gì luôn. Rồi bây giờ là còn 250 m nữa tới trạm xe bus. Mình sẽ đi xuống dưới trạm xe bus nha. Được tới đây mình sẽ tiếp tục đi lên xe bus để đi về. Chắc là mình sẽ bỏ qua hồ Gấu Trúc, mình sẽ đi thẳng xuống hồ Ngũ Hoa luôn. Rồi bây giờ sẽ đi xuống hồ Ngũ Hoa. Ok, bây giờ đã tới Ngũ Hoa Hải. Cái đường này sẽ đi xuống dưới và băng qua bên kia. Rồi, mình thật sự là đã bỏ qua hai cái hồ, hồ Tiễn Trúc và hồ Gấu Trúc. Mình quyết định đi thẳng xuống hồ Ngũ Hoa luôn. Tại sao mà mình bỏ qua thì tại vì không có nhiều thời gian. Nói chứ hồ Ngũ Hoa được gọi là trái tim của Củ Chài Câu. Nếu như chỉ chọn được một cái hồ để đi tại Củ Chài Câu thôi thì nhất định là phải ghé hồ Ngũ Hoa. Thì nó đẹp thế nào để xíu nữa lát xuống để quay cho mọi người coi nha. Bọc giấy bạc luôn, như là cá lóc nước với bạc vậy đó. Ngũ Hoa Hải cũng là một hồ của thuộc nhánh Nhật Tắc Câu. Nhật Tắc Câu cũng nằm ở khu Ngũ Hoa Hải. Ở đây thì màu của cái hồ thay đổi, có nhiều sắc độ và nó được xem như là trung tâm của trái tim của Củ Chài Câu. Hầu như du khách nào đi tới đây cũng ghé Ngũ Hoa Hải đầu tiên hết. Không phải, hầu như ai cũng ghé qua chứ không phải là ghé đầu tiên. Đi bên nào? Bên trái bên phải? Ok, đi bên phải. Thấy cái gì mà tới 1,5 km. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục xuống núi. Người ta
Khu đây đông quá. Nên tiếp tục đi xuống dưới. Đi sâu xuống xem Ngũ Hoa Hải có đẹp không. Trời ơi, cảnh sắc không còn lời nào để diễn tả nữa. Còn gì để nói nữa. Không hổ danh là cấp 5A của Trung Quốc ha. Bây giờ mình sẽ tiếp tục đi xuống dưới nha. Đẹp quá trời đẹp rồi. Góc nào cũng đẹp hết trơn. À, ok, đi xuống dưới 300m nữa thì đi ra ngoài trạm xe bus để mình đi xuống 300m nữa sẽ đi xuống trạm xe bus luôn. Đi qua thác Trân Châu. Dù tên là Ngũ Hoa, nhưng thực tế hồ này không có hoa. Tên gọi này xuất phát từ việc mặt hồ là sự pha trộn của vô số sắc màu kỳ ảo. Xanh ngọc bích, xanh dương đậm, vàng nhạt, xanh lá cây và màu nâu đỏ của các thân cây cổ thụ nằm bên dưới đáy. Hiện tượng này hoàn toàn tự nhiên nhờ vào hàm lượng khoáng chất canxi carbonate và các loại tảo khác nhau, kết hợp với độ trong suốt đáng kinh ngạc. Màu sắc của hồ thay đổi liên tục theo cường độ ánh sáng và góc nhìn. Mọi người thấy mấy cái màu của cái hồ nước bên dưới không ta? Đấy. Ở trong đây màu khác, ở giữa lại màu khác. Bên hồ bên kia màu khác. Mặt hồ thì rất là tĩnh lặng luôn. Rồi, mấy cái cây ở dưới kìa. Thấy hết mấy cái gốc cây ở dưới. Cái hồ nó trong thì thôi luôn. Ở đây một màu, cái ở giữa màu rêu, ở ngoài nó màu vàng. Bên kia nó lại màu khác nữa. Wow, mỗi chỗ một màu khác nhau. Có phải đó là lý do người ta gọi là hồ Ngũ Hoa không? Rồi, bây giờ sẽ quay lại trạm xe bus nha. Trời ơi, nó đẹp quá. Nó đẹp quá mà không nỡ đi luôn á. Mới có một cái hồ thôi mà đã vậy á. Xuống tới mấy cái hồ, mấy cái thác khác thôi coi còn sao. Trời ơi, cảnh ở đây mới là hú hồn nè. Càng đi qua phía bên này nó càng đẹp hết trời. Đó, hồi nãy mình đi từ ngay phía bên đó, đi ría rồi vòng một vòng, đánh một vòng đi qua tới đây. Nằm tĩnh lặng giữa lòng thung lũng, Ngũ Hoa Hải tựa như một viên ngọc bích bị bỏ quên, nơi mà làn nước trong vắt có thể nhìn thấu tận đáy, soi bóng trọn vẹn cả một bầu trời tiên cảnh. Không cần đến hoa nở, chính những dải màu kỳ ảo nhảy múa dưới làn nước kia mới là thứ hoa rực rỡ nhất, khiến bất cứ ai đặt chân đến cũng phải sững sờ trước kiệt tác của tạo hóa. Nãy giờ là đi được hết một vòng rồi đấy. Trời, nhìn cái màu nước đằng kia kìa. Nó xanh mà nó xanh vô thực luôn. Nhìn ở dưới mặt nước này mọi người, rong rêu gì ở dưới là thấy hết. Nước nó trong thì thôi luôn. Chắc mình sẽ vô mua một trái bắp quá. Có sao? Sự vậy. Cái này là cái trái bắp nếp nha mọi người. Cái này bắp nếp, không phải bắp loại ngọt mà mình thích. Ở đây thì có dịch vụ thuê đồ rất là nhiều nè. Bước xuống một cái là có cái dịch vụ thuê đồ, chụp hình đồ. Rồi bây giờ mình đi lên. Nó sẽ bus đi qua thác Trân Châu. Bữa sáng đó. Bắp ngon nha. A few minutes later. Rồi cuối cùng cũng đã đi tới được thác Trân Châu ha. Đây chính là thác Trân Châu. Ở độ cao khoảng 2.450m so với mực nước biển. Thác Trân Châu thì có độ rộng là 112,3m và chiều dài là 189m. Ôi, lại mưa nữa rồi. Nó lại mưa nữa rồi mọi người ơi. Thác Trân Châu
Nơi mà mình tin rằng chỉ cần đứng thôi cũng đủ thấy năng lượng tràn đầy cả tâm hồn mình luôn. Mọi người hãy xem từng tia nước bắn lên mặt đá rồi vỡ ra như hàng triệu viên ngọc trai lấp lánh dưới ánh nắng. Bảo sao cái tên Trân Châu lại sinh ra để dành cho nơi này. Nếu mà bạn thấy khung cảnh này quen thì đúng rồi đó. Đây chính là thánh địa nơi thầy trò Đường Tăng từng đi qua trong phim Tây Du Ký huyền thoại. Đứng đây nghe tiếng thác đổ ầm ầm cùng làn hơi nước mát lạnh phả vào mặt. Cảm giác bao nhiêu mệt mỏi sau chặng đường dài bỗng chốc cũng bay sạch theo làn nước luôn. Tới đây rồi thì mọi người đã thấy cái cảnh tượng này nó bắt đầu quen quen chưa? Rồi muốn đứng đây hoài luôn á. Đẹp dễ sợ đẹp luôn. Mọi người đã thấy được nó quen chưa? Rồi một gợi ý nhỏ là trong ký ức mọi người sẽ đều có chỗ này nha. Xíu nữa mình đi xuống dưới mình quay lên chắc là sẽ nhiều người nhận ra thôi. Ok, bây giờ đi xuống nè. Bắt đầu rồi nha. Mình tiến đi xuống dưới kia chắc là để bắt đầu quen rồi đó. Gợi ý tiếp nè. Tuổi thơ người Việt ai mà không xem cái này. Hình hài của cái thác dần hiện ra rồi. Nhưng mà hình như hôm nay nó ít hơn mọi lần thì phải. Mọi lần thấy nó đổ dữ lắm á. Hôm nay nước nó bị ít nè. Đó. Tới đây rồi đó, mọi người nhận ra chưa? Nếu chưa nhận ra hả? Để tôi lồng nhạc vô nha. Tên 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 tên. Ủa gì kỳ vậy? Đó chính là cái thác mà cái đoạn 4 thầy trò nó dắt Bạch Long Mã đi ở trên đó đó. Thì người ta confirm là cái đoạn đó trong Tây Du Ký được quay tại đây. Tây Du Ký bản 1986 được quay tại đây. Với bề rộng hơn 300 mét, thác Trân Châu thực chất là một vách núi đá vôi trải dài, nơi dòng nước chảy tràn qua bề mặt gồ ghề, tạo nên vô số tia nước li ti bắn lên trông như những hạt ngọc trai đang nhảy múa. Địa hình độc đáo này được hình thành qua hàng vạn năm bồi đắp chất khoáng, tạo nên một độ dốc thoai thoải, giúp dòng chảy lan tỏa thành một bức màn nước trắng xóa đầy ma mị. Sau trận động đất kinh hoàng năm 2017, thác nước từng chịu những vết sẹo địa chất lớn. Nhưng kỳ diệu là sau quá trình phục dựng, dòng thác đã hồi sinh mạnh mẽ để tiếp tục kể câu chuyện về sức sống mãnh liệt của thiên nhiên nơi đây. Góc bên này siêu đẹp luôn. Đó cái đường hồi nãy mình đi đó. Lối vào từ bên kia mình đi qua bên hướng bên đó một vòng. Xong bây giờ vành ra định đi qua bên Hồ Gươm. Bởi vì ở đây gần cái thác á, thác nước thì một bên, xong vách núi bên đây thì dĩ nhiên rồi hệ thực vật ở đây sẽ rất là phong phú, độ ẩm cao, xong không khí lạnh, làm nhớ tới cái đoạn mà đi vô thác Hợp Phần á. Ê, cảm giác sao hôm nay nó vắng người vậy ta? Hay là tại vì mình đi sớm quá cho nên là mình đi xuống những cái điểm này người ta chưa đi tới, cho nên là không thấy ai hết trơn á. Nãy giờ mình một đường đi vậy đó. Có đông là ở cái đoạn hồ Ngũ Hoa hồi nãy thấy đông người thôi. Còn lại nãy giờ bên cái hồ, bên cái thác Trân Châu, xong rồi mình đi qua cái hồ Gươm này, không ai hết, không thấy ai hết. Trời, đúng kiểu một mình trong rừng luôn, một mình trong rừng. A few minutes later. Bây giờ mới bắt đầu là thấy người đó, chứ nãy giờ là đi một mình một đường, không thấy ai hết. Rồi đường này sẽ đi tới Hồ Gươm, 370 m nữa. 370 m nữa là sẽ đi tới Hồ Gươm.
A few moments later. Mình đã tới được. Đây là Hồ Gươm Chiên Hải. Chiên Hải mà hồi nãy mình hỏi lộn chị đó là Chiên Hữu. Tại trong đầu cứ nhớ là hồ thôi. Nhưng mà có một sự thật là mọi người có thắc mắc là tại sao mà tất cả những cái hồ ở đây người ta lại đều gọi là hải không? Hải là biển mà tại sao lại gọi vậy? Thật ra thì vấn đề này mình cũng từng nói một lần ở trong cái series, trong cái clip đi Đại Lý rồi. Lúc đó là ở hồ Nhĩ Hải, cũng là có tên hải nhưng mà tại là tại sao lại là hồ? Trời ơi, nhìn nào, nó đẹp vậy chưa? Rồi, quay lại cái vấn đề là tại sao lại gọi là hải mà không gọi là hồ, đúng không? Là tại vì ở trên cao á, tất cả những cái hồ rất là rộng lớn và cái khu vực này rất là xa biển, mọi người biết rồi, nó tuốt ở phía tây, ở phía tây của Trung Quốc lận, là đâu có giáp biển đâu. Mà người Tàn thì từ đó tới giờ họ rất là thích biển, họ khao khát muốn có biển, cho nên là tất cả những cái hồ họ đều đặt là hải hết. Cho ở đây là Hồ Gươm, nhưng mà tên tiếng Trung của nó là Kính Hải. Kính là gương á, Kính Hải. Đây, có thể là do mặt hồ phẳng lặng như một tấm gương vậy đó. Mặt hồ phẳng lặng như một tấm gương cho nên là họ đã đặt cái hồ này là Hồ Gươm. Nằm tĩnh lặng trong thung lũng Nhật Tắc Câu, Hồ Gươm hay còn gọi là Kính Hải chính là một chiếc gương khổng lồ phản chiếu hoàn hảo cả một thế giới thiên nhiên hùng vĩ xuống mặt nước trong vắt. Sở dĩ gọi là Hồ Gươm vì mặt nước ở đây tĩnh lặng đến mức mọi hình ảnh từ núi rừng, mây trời đều sắc nét đến khó tin, làm mờ đi ranh giới giữa thực và ảo. Đối với người dân Tạng, những hồ nước trong veo như thế này luôn mang ý nghĩa vô cùng thiêng liêng, tượng trưng cho sự thuần khiết của tâm hồn và là nơi trú ngụ của những giá trị tinh thần cao thượng. Đứng trước hồ gương, bạn sẽ cảm nhận được một sự tĩnh tại tuyệt đối, như thể thời gian đã ngưng động để con người hoàn toàn hòa làm một với thiên nhiên. Nhìn dưới mặt nó trong như gương luôn, nó trong suốt, nhìn thấy đáy luôn, mấy cái cây phía xa xa kìa đó. Em bây giờ đang thở ra khói thiệt à? Hay là tại vì quen với cái nhiệt độ này rồi ta? Hay là tôi mặc nhiều lớp áo quá? Hồi nãy lên trên cái khu rừng Nguyên Sinh ở trên có tuyết á, cũng không thấy lạnh lắm. Thiệt sự là quá đẹp đi. A few minutes later. Rồi, sau khi mà xuống xe bus thả mình xuống ở phía dưới đó, đi bộ từ cái cầu thang đi lên ha, thì mình sẽ đi qua đây Trang Hải Phan Xian Chẩn Chưa Tiện, đi tới bến trạm dừng của xe bus của đi tới hồ Trường Hải. Nhưng mà trước khi đó thì mình sẽ đi vô cái khu ăn uống nè, coi có gì ăn có gì uống không. Ăn uống bây giờ cũng khoảng nhiêu rồi, 11 giờ 15 à, còn rất là sớm, sớm hơn dự tính của mình nhiều. Thì mình sẽ có khoảng đâu đó nửa tiếng 45 phút đi ăn uống ở đây, rồi tiếp tục hành trình đi thẳng lên Trường Hải và hồ Ngũ Sắc, sau đó quay ngược lại về đây rồi đi về cái nhánh chính là Thụ Chính Câu. Bây giờ xíu nữa phía bên hồ Trường Hải á, từ sáng tới giờ mình đi á, đó là cái nhánh của Nhật Tắc Câu. Một chút nữa mình đi hồ Trường Hải và hồ Ngũ Hoa, đó là nhánh của Tắc Cha Qua Câu. Rồi chiều nay sẽ đi về nhánh chính là Thụ Chính Câu. Rồi, giờ mình bắt đầu đi vô nha. Đó, giờ
Tôi ở phía bên khu trung tâm ha. Bây giờ sẽ đi vô đây. Bên đây có cả một cái hàng quán ăn uống rất là đông nè. Giờ sẽ đi tìm chỗ ăn ha. À, ở ngoài giữa có cái khu ngồi ăn uống kìa ngoài trời. Sẽ mua cái gì đó nóng uống cái nè. Ở đây quá trời cửa hàng ăn uống luôn. Mà vẫn chưa biết ăn nào. Trong đây có sủi cảo hả? Hồi nãy bên kia thấy có mì bò cũng ngon lắm mà không lẽ ăn mì bò nữa. Trời ơi, làm giống như là ai coi vlog cái tưởng mình bị cuồng mì bò ở trời. Đi hết một vòng coi nếu mà không có gì ăn thì quay lại ăn cái sủi cảo hồi nãy vậy. Thấy cái sủi cảo cũng hấp dẫn nè. Ở đây có chè nè. Ngon quá. Lát nữa quay lại ăn chè. Đa dạng quá ha. Tưởng là khu du lịch không đa dạng hả? Ok, bây giờ để cởi cái áo ra đã. Vô đây ngồi thấy nóng quá. Mặc như vậy không biết có hơi bị nhiều không trời. Thôi kệ đi, mình ấm trước tiên là được. Đây, mình gọi một phần mì bò, lại là mì bò, vâng, lại là mì bò. Một cái bánh để mình cho mọi người xem nha. Đây, phần mì bò to ứ hự, một cái bánh. Ta nói cũng chà bá luôn, trời ơi, ngồi ăn hết không đi trời. Có mang một chai nước suối từ khách sạn theo. Đó. Ăn xong thì chắc qua bên phía bên kia tìm trà sữa nóng uống đi. Còn sớm lắm. Rồi, ok bây giờ bắt đầu ăn nha. Ở đây họ có giấm. Nhưng mà để ăn thử coi hợp vị không đã rồi mới bỏ giấm sau. Cái này ăn đúng kiểu cho đỡ đói thôi chứ không ngon gì cho. Mình không ngon nha. Cái giờ nay ăn sủi cảo. Đi qua ăn thử cái bánh đi. Cái bánh bên trong có hành, có thịt, có cà rốt nữa thì phải. Chốt lại bữa trưa. Cái bánh 8 tệ, ngon hơn tô mì 20 tệ. Đây mình vô trà panda. Trà panda mua một ly trà lài nóng, trà sữa lài nóng 20 tệ. Một ly trà sữa bằng một ly trà sữa bằng một tô mì hồi nãy, tô mì cũng ngon nha. Bỏ mứa rồi. Bây giờ đợi trà sữa ra xong rồi mình sẽ lên xe mình đi tới Trường Hải. Tuyệt vời. Trời lạnh uống một ly trà nóng. Nó không còn gì tuyệt vời hơn. Ok, giờ lên xe xuất phát đi Trường Hải. Ok, cơm no rượu say rồi. Bây giờ đi lên xe bus để tiến tới Trường Hải và Ngũ Hoa Hải nha. Mới vừa uống trà sữa xong đi ra, cái gặp cái cô kia, mình đang lóng ngóng coi biển chỉ dẫn. Gặp cô kia bước tới, trước mặt mình nhìn kỹ lại. Ủa, là cái cô mà hôm bữa ngồi kế bên mình ở bên tàu cao tốc. Cổ là người Trung. Ngồi nói chuyện nó tám nhảm thôi. Nói là, họ đi tới trạm này hả? Trạm này sao này kia. Và nhiệt độ ngoài. Hôm bữa nói chung là nói chuyện phím thôi. Sau một hồi kết thúc câu chuyện mình mới nói, con hỏi là con đi một mình thôi. Dạ. Con là người nước ngoài nữa. Trời, sao giỏi chứ vậy? Cái hôm nay mới gặp lại cô ở trước cửa tiệm trà sữa trà panda mà không kịp quay lại. Cô mới chạy lại cô 2 cái. Trời, mình lên rồi cái dòng người cũng bắt đầu tiến lên chắc có vẻ như giờ này người ta ăn trưa xong cũng giống mình á. Thế người ta mới bắt đầu đi qua cái nhánh chắc cho qua cầu. Lần đó cũng hơi xa, chắc cũng khoảng 20-30 phút. Hiện tại bây giờ là 12 giờ 30 phút. Lên đó chắc 1 giờ. Lần quần. Xong cho khoảng 2 giờ mấy 3 giờ mới quay lại đây. Còn bao nhiêu thời gian thì sẽ dành đoạn này cho phụ chính câu ở dưới. 6.6米，五彩池素以小巧秀美，湖水最深的海子，被誉为九寨沟的母亲海。长海面积约93万平方米，长4350米，深90米，形成于距今53.6万年前。 A few minutes later. Ở đây đang là Trường Hải, hồ Trường Hải, 3.100 mét so với mực nước biển, còn cao hơn cả cây rừng nguyên sinh hồi nãy mình đi nữa. Lên đây bắt đầu hơi khó thở nhẹ rồi.
cho mọi người xem nha. 1, 2, 3. Ok, bây giờ sẽ đi xuống dưới coi coi nha. Ở đây đông quá. Đông quá, trời đông rồi. Sáng giờ sao mình đi sớm quá hay sao á, chưa thấy tiếng Việt nào hết trơn á. Mặc dù ở trên cái tiếng tàu qua là thấy cũng khá là Việt thôi. Hay là mình xuất phát sớm quá ta? Hồ Trường Hải là cái đoạn cao nhất của Tát Cha Hoa Câu, cũng như là hình như là cao nhất của Củ Trại Câu luôn á. Rồi, người ta chỉ nè, đài quan sát Hồ Trường Hải 4 mét nữa. Ok, 4 mét gì đâu mà 4 mét. Thấy quá trời bậc thang mà bảo 4 mét gì trời. Trời ơi, cảm thấy khó thở. Ngồi trên xe buýt là bắt đầu khó thở rồi. Trời ơi, càng đi xuống nó càng đẹp. Nhìn nè mọi người. Ui. Cái hồ thật sự là nó dài vô tận, dài xuống tú ở phía dưới kia. Tọa lạc ở tận cùng của thung lũng Tát Cha Hoa Câu, Hồ Trường Hải là hồ lớn nhất và sâu nhất trong toàn bộ khu thắng cảnh Củ Trại Câu, nằm ở độ cao ấn tượng hơn 3.100 m so với mực nước biển. Điểm kỳ lạ nhất của hồ chính là hiện tượng không bao giờ cạn nhưng cũng không bao giờ tràn, dù không có dòng chảy rõ rệt nhưng nước hồ luôn duy trì ở mức ổn định nhờ hệ thống lọc và thấm qua các mạch nước ngầm địa chất. Với người dân tộc Tạng địa phương, Trường Hải được ví như trái tim của Đại Ngàn, là nơi linh thiêng để họ tiến hành các nghi lễ cầu nguyện và gửi gắm niềm tin vào sự vĩnh cửu của thiên nhiên. Mình sẽ đi hướng bên đó. Ok. Wow, lên đây thiệt sự cái hồ đúng là Trường Hải, siêu bự luôn mà xanh ngắt à. Mình đọc thông tin á, thì người ta bảo là ở đây người Tạng quan niệm là hồ Trường Hải là hồ không bao giờ cạn nước hết trơn á, là một cái hồ thiên ở đây, và những cái núi xung quanh đây đều là núi tuyết vĩnh cửu hết, tức là núi tuyết không bao giờ tan, nó có quanh năm luôn nè. Xuống đây còn đẹp hơn nữa. Trời ơi, tuyệt vời. Tiên cảnh chắc cũng tới đây thôi ha, đâu thể hơn được nữa. Trời ơi, đẹp quá. Hình như là nó đang cạn nước bớt rồi. Bình thường chắc là nó sẽ cao hơn, mực nước sẽ cao hơn. Thiệt sự là quá đẹp, muốn ở đây luôn, không muốn đi xuống dưới nữa. Muốn ở đây ngắm cái cảnh này lâu hơn. Nhưng mà vẫn còn nhiều cái địa điểm ở nhánh Thụ Chính Câu lắm. Một lát nữa đi xuống Thụ Chính Câu chắc mình sẽ đi bộ chủ yếu. Sáng giờ tiết kiệm sức bằng cách là đi ngồi xe bus. Trời ơi, có thể đẹp được như vậy chứ. Bao bọc xung quanh hồ là những đỉnh núi tuyết phủ trắng quanh năm, soi bóng xuống làn nước xanh thẳm huyền bí, tạo nên một không gian vừa hùng vĩ vừa tĩnh lặng. Hồ Trường Hải cũng là minh chứng sống động cho sức mạnh hồi sinh của thiên nhiên sau trận động đất năm 2017. Dù địa chất có thay đổi, mặt hồ vẫn giữ nguyên được vẻ đẹp nguyên sơ và tiếp tục là biểu tượng không thể thay thế của vùng đất thần tiên này.
tới bên đây rồi. Nhìn ngược lại qua đây nó còn đẹp dữ nữa nè. Tiếc là hồ hơi cạn xíu ha. Mình nghĩ là bình thường mặt nước nó sẽ cao hơn xíu á. Nhưng mà nhìn như vậy cũng quá đẹp rồi. Wow. Những cái núi tuyết đó chính là núi tuyết Vĩnh Cửu. Quanh năm đều có tuyết hết. Thôi chắc là mình sẽ đi bộ qua bên Ngũ Hoa, không, Ngũ Sắc, hồ Ngũ Sắc. Hồ Ngũ Sắc cũng nghe bảo là đẹp không kém. Bây giờ mình sẽ đi qua đó, chắc là đi bộ luôn. Hồi nãy ngồi trên xe bus thì mình nghe được là bảo là khoảng hơn 700 mét. Nhưng mà trên bản đồ bảo là khoảng 1 cây số. Thôi cỡ nào cũng được, cỡ nào cũng đi bộ. Ok, giờ bắt đầu hành trình đi bộ nha. Ở biển chỉ dẫn này thì ghi là 887 mét. Ngũ xưa chữ. Tiếng Trung thì lại là không gọi là hồ cũng không gọi là hải, mà là Ngũ Sắc Trì. Trì nha. Trì tức là một cái hồ. Trì nhỏ hơn hồ á. Mọi người nhìn, đi bộ một đoạn từ phía dưới hồ lên đây, cây cối xung quanh vẫn còn tuyết nè. Độ cao là nó còn cao hơn cả cái rừng nguyên sinh lúc nãy mà. Trời, lên đây khó thở mà còn leo dốc nữa chứ. Nhưng mà cảnh đẹp quá. Mọi người có xem vlog mình thở hổn hển thì thông cảm bỏ qua nha. Ngắm video thôi. Lâu lâu mình bật lên mình chia sẻ vài thông tin thú vị. Ở đây không biết có phải là tại vì 1 giờ rồi không, tuyết không có rơi. Ôi trời, mới nói xong. Tuyết đó rớt nha, rớt từ cành cây xuống. Tuyết cũng rơi ít hơn so với bên cái rừng nguyên sinh. Mọi người thấy không? Thở ra khói càng ngày càng đậm đặc. Cái nồng độ khói càng ngày càng đậm đà. Mặc dù là đang đi xuống dần rồi đó nha, nhưng mà tại vì ra ngoài đường á, đường cây tuyết nhiều nữa nè. Đi hoài mà chưa thấy tới. Nãy giờ leo bậc thang không à. Nhắc lại lần thứ N, đi tới đây nhất định là phải thủ sẵn một đôi giày thật là xịn nha. Đó, nhắc đi nhắc lại, cái gì quan trọng phải nhắc N lần. Đi tới đây á, phải thủ sẵn một đôi giày thiệt xịn nha, không có bị trơn trượt. Nãy giờ mình thấy nhiều người bị lắm mà, mình cũng phải đi thật là cẩn thận. Trời ơi, nhìn nè, tuyệt vời chưa? 2,000 years later. Còn 150 mét nữa. Đi nãy giờ đi quá trời. Mà mới có 600 mét thôi đó. Đi quá trời đi rồi. Mà leo cầu thang không á. Tại vì trên này khó thở quá cho nên đi chậm. Cái nhịp thở nó cũng chậm theo. Xa là đã thấy cái hồ Ngũ Sắc rồi không? Thấy rõ ràng nó có 2 sắc độ khác nhau rồi, xuống dưới coi cụ thể hơn là bao nhiêu sắc độ. Ê, sao cái hồ này nó cạn dữ vậy? Cái hồ đó rất là cạn luôn á. Trời, cái nước hồ nó cạn dữ vậy luôn. Cái xong rồi á, mình nghe loáng thoáng coi mấy người Trung Quốc đi cùng mình nói chuyện phím á, người ta nói là nhìn chả có gì đẹp cả. So với bên Hoàng Long, so với bên mấy cái hồ kia thì cũng có gì đẹp đâu. Mình nghe loáng thoáng được vài câu vậy thôi. Công nhận mắc cười thiệt. Chắc là do một phần là cái tên của cái hồ á, cho nên là khiến người ta muốn đi tới để coi, tò mò tới để coi nó có ngũ sắc thiệt sự không. Nè, mọi người đếm phụ mình nha, coi thật sự nó có ngũ sắc không nha. Bao nhiêu sắc nè, đếm nha. Xanh lam, xanh ngọc, bên kia hơi vàng. Ôi,
cái hồ nó cạn nước thiệt sự. Và cái khu vực ở Tát Chao Câu nè cũng là cái nơi mà ảnh hưởng của cái đợt động đất đó, thì ảnh hưởng khá là nặng, cho nên là những cái hồ này hồi trước thật ra nó nhiều nước hơn á, nhưng mà dần dần nó cũng sẽ bị rút nước bớt. Nãy giờ mình đi tìm một cái bảng mà họ hình như là ở bên nãy giờ đáng lẽ ở bên cái thác Trân Châu nó có một cái bảng ghi là ảnh hưởng của đợt động đất năm đó đó, nhưng mà mình tìm thì không thấy. Có thể là mình đã bị mình có thể là mình đã bỏ qua cái khúc đó rồi. Đây là có một cái điểm đi xuống nè, ở đây ngắm cảnh. Có thật sự là ngũ sắc không? Xanh lá mạ, xanh lam, có màu lục nè, bên đây vàng. Thôi kết thúc của Nhật cái nhánh Tát Chao Câu tại đây, xong rồi quay xuống dưới lại trung tâm, rồi đi qua cái thác Nặc Nhật Lãng, xong rồi đi xuống mấy cái địa điểm ở nhánh Thủ Chính Câu. Ok, mình đi đây. Ok, bây giờ sẽ quay xuống trung tâm. Trung tâm xong rồi đi bộ qua thác nước Nặc Nhật Lãng. Hướng nào trời? Băng xuống dưới kia. Đa số mọi người bây giờ đều bắt đầu đi xuống rồi. Xíu hàng dài thấy không? Mà cũng may là hôm nay là ngày trong tuần và cũng là mùa thấp điểm, cho nên là khá là vắng. Họ ở đây tất cả những cái đường đi họ đều làm một cái hầm, cái chui xuống dưới bên đường đi qua, không có gây ách tắc giao thông. Đúng là danh lam thắng cảnh cấp 5A có khác. Đầu tư quá rồi đầu tư. Xe liên tục không bao giờ thiếu chuyến xe. Rồi đi xuống trung tâm nha. Đó, xe vừa mới dừng thả mình nó. Bây giờ mình sẽ theo cái biển này, biển chỉ dẫn này. Nặc Nhật Lãng 570 m. Rồi bắt đầu lại tiếp tục leo dốc. Đây, từ xa xa đã nghe tiếng thác chảy rồi kìa. So với cái thác Trân Châu hồi nãy thì cái thác này ngắn hơn, mà cái độ dốc thác nó cũng không có đẹp bằng thác Trân Châu. Thôi mình đi tiếp xuống dưới, còn nhiều cái hồ ở dưới và cái thác ở dưới nữa. Lên hình chỉ là một phần nhỏ của thác thôi nha, vì một phần mùa này cũng nước chảy ít hơn, chứ bình thường đây là cái thác vôi hóa rộng nhất Trung Quốc luôn đó. Nằm ngay tại điểm giao nhau giữa các thung lũng của Củ Trại Câu, Nặc Nhật Lãng tự hào là thác nước vôi hóa rộng nhất Trung Quốc, với bề ngang lên tới 270 m, tạo nên một bức tường nước khổng lồ đổ xuống từ độ cao hơn 20 m, vô cùng ngoạn mục. Trong tiếng Tạng, Nặc Nhật Lãng có nghĩa là sự nam tính vĩ đại. Cái tên này phản ánh đúng với vẻ đẹp đầy quyền năng của dòng thác. Vào mùa hè, nước chảy vô cùng hùng vĩ khi từng khối nước va vào ghềnh đá, tung bọt trắng xóa giữa đại ngàn xanh thẳm. Sau trận động đất năm 2017 khiến vách thác từng bị nứt vỡ nghiêm trọng, Nặc Nhật Lãng đã trải qua một quá trình phục hồi tự nhiên thần kỳ để lấy lại diện mạo huy hoàng, tiếp tục khẳng định vị thế là biểu tượng của sức sống bền bỉ tại vùng đất thần tiên này. Bây giờ là mới có 2 giờ 36 phút. Mình có thể thông thả để đi bộ dần để coi địa điểm tiếp theo là gì nha. Nặc Nhật Lãng là một cái thác có nghĩa là hùng vĩ và cao lớn. Thác nằm ở điểm giao của 3 cái thung lũng, cũng nằm gần cái trung tâm hành khách luôn á. Chắc chắn là ai cũng sẽ phải ghé qua cái trung tâm đó khi mà tới Củ Trại Câu hết trơn á. Đây là bối cảnh kinh điển và cũng là đoạn kết cho cái bộ phim Tây Du Ký năm 1986. Dòng thác đổ xuống nè. Mình không rõ là thác Trân Châu và thác Nặc Nhật Lãng á, cả hai thác đều là lấy bối cảnh ở trong phim Tây Du Ký. Thì cái thác này là trước đây là nó đổ dòng suối rất là nhiều nước, nhưng mà sau cái trận động đất á, thì nước bắt đầu ít dần rồi, nhưng mà người ta cũng cố gắng cải tạo ở trên đó bằng đá vôi ở những cái vùng lân cận. Thì sau nhiều năm thì bây giờ dòng thác nó đang hồi sinh dần trở lại.
cái thác này rất là gần, khoảng 500-600 mét cách trung tâm hành khách gần đây thôi. Ok, bây giờ mình sẽ đi xuống hồ Tê Giác và hồ Con Cọp, hay còn gọi là hồ Con Hổ á. Đây rồi, đã tới hồ Tê Giác. Đâu đi tìm con Tê Giác thôi nha. Đó, sở dĩ nó tên hồ Tê Giác là tương truyền hồi xưa có một vị thần đi tới đây xây đắm cái hồ này quá, cho nên là để lạc mất con Tê Giác đâu đó ở dưới hồ, cho nên từ đó gọi là hồ Tê Giác. Ủa, gì kỳ vậy? Đâu tìm coi có con Tê Giác nào ở dưới không. Nhưng mà công nhận nhìn từ cái view này qua xuất sắc. Để chụp một tấm hình thôi. Trời ơi, xuất sắc. Nhìn từ cái góc này nè. Ngại quá. Xuất sắc, trời ơi. Lý do thiện tua tông gì? Thiện tua về này. Thiện tua về này luôn. Ui. Từ Cháu chào sang thao chia chay của hải mỹ chiên tao là nã rỉnh nã cơ người nã但是我刚才感谢了很多越南人，很太害羞了。Đây là cái vòng xoay kinh luân. Họ lợi dụng sức nước để mà cho cái vòng xoay kinh luân nó tự xoay. Thì nếu theo của người Tạng thì trong là những cái vòng xoay kinh luân này nó có những cái dán những cái bộ kinh ở bên trong đó. Thì khi mà vòng xoay này xoay thì tức là kinh sẽ luân hồi liên tục. Những cái bộ kinh bên trong nó chỉ có bốn chữ là Om Mani Padme Hum, nó được lặp lại liên tục. Ok, bây giờ sẽ đi qua bên hồ Con Hổ. Nhưng theo mình nhớ không nhầm á, là những kinh luân xoay theo chiều đồng hồ, đúng không ta? Còn những kinh luân ở đây thì theo cái sức nước thì nó đẩy theo ngược chiều kim đồng hồ, nên mình cũng không rõ. Hồi nãy trên xe thì có nghe nói là từ hồ Tê Giác có thể bắt tiếp xe bus để đi xuống dưới hồ Con Hổ, nhưng cũng có thể là ngồi đi bộ 300 mét. Thì đúng rồi, đây hồ Con Hổ cách đây 150 mét nữa. A few minutes later. Trời ơi, cái màu nước ảo thiệt. Cá ở dưới nữa. Quá trời luôn. Trời ơi, nhìn cái màu nước kìa. Sao có thể xanh được như vậy ta? Cái màu nước nó vô thực luôn. Ở trong đây thì cây nó màu xanh lá, ngoài kia cái nước đúng màu xanh dương luôn á. Giống như nước súc miệng vậy đó. Ủa, gì kỳ vậy? Ok, đây là hồ Con Hổ. Người ta bảo á, sở dĩ nó có tên hồ Con Hổ là tại vì những cái đồi núi xung quanh nè, vào mùa thu á, nó sẽ lác đác có lá vàng thì nó sẽ hằn xuống mặt hồ, cộng thêm là cái hồ này nó gợn sóng nữa, cho nên là
hình ảnh nó phản chiếu xuống hồ á, nó làm cho cái hồ này giống như là cái vằn ở trên lông con hổ vậy đó, cộng thêm cái tiếng của tiếng thác gần đây nữa, nó rất là lớn giống như tiếng hổ gầm vậy đó. Cho nên là cái hồ này có tên là hồ con cọp. Con cọp. Ủa gì kỳ vậy? Ngắm một chút hồ con cọp nha. Trời ơi, cá kìa. Sao có thể cái nước nó vô lý thiệt chứ. Cái màu không bao giờ có thiệt ở trong cuộc sống luôn. Đó là sự tích hồ con cọp. Bây giờ lại tiếp tục đi xuống dưới phía dưới kia để xem địa điểm tiếp theo là gì nha. Đây là thác Thủ Chính nha. Thác Thủ Chính đi vô, mình nghĩ là đi vô trong kia sẽ là tới hồ Thủ Chính ở trong á. Ok, mình còn rất là nhiều thời gian. Ở dưới này thì có những cái ngôi nhà tái hiện lại kiểu cái làng của người Tạng. Có cờ lung ta ở đây kìa. Đó, cờ lung ta 5 màu. Mình có đề cập về cái cờ lung ta này ở trong series Shangri-La rồi đó. Đấy, sao cái này nó không quay. Ở trong đây có một cái khu buôn bán nè, đối diện cái trạm dừng xe bus. Có một cái khu để mọi người chụp hình, những cái bạch tháp ở đó nữa nhau. Trời, thấy lấp ló cái núi Tiếc kìa. Xong bên đây là cả một cái khu ăn uống, mua sắm. Mình đi mình kiếm gì đó uống rồi. Giờ mới rời khỏi Cha Banda, mua một ly trà sữa nóng, trà sữa có trân châu, mình nhớ trong khoai môn. Bây giờ mình sẽ đi xuống đi xe bus, đi qua hồ hỏa hoa, dịch là hồ tia lửa, nhưng trên bản đồ còn ở dịch là hồ lấp lánh nữa nha. Nghe tên lấp lánh có vẻ hay hơn. Đi tới đó đi xong rồi nó ở kế bên hồ Sông Long luôn. Đi tới đây thì cái hồ nó siêu cạn luôn mọi người, cho nên thôi mình cũng không nán chân lại lâu nữa, mình đi tiếp qua địa điểm tiếp theo luôn. Nằm ở phần hạ lưu của thung lũng Thủ Chính, hồ Sông Long hay còn gọi là sông Long Hải là một tuyệt tác tự nhiên được bao bọc bởi những rặng cây bách xanh mướt và những rạn san hô vôi hóa ẩn hiện dưới lòng nước. Sở dĩ có tên gọi sông Long bởi dưới lòng hồ trong vắt nổi lên hai dải đê đá vôi trải dài, uốn lượn mềm mại, trông hệt như hai con rồng khổng lồ đang ẩn mình canh giữ vùng đất này. Điểm kỳ ảo của hồ là sự thay đổi sắc độ nước theo thời gian trong ngày. Khi ánh nắng chiếu rọi xuyên qua làn nước, hai dải đá vôi bên dưới sẽ phản xạ ánh sáng lấp lánh, tạo cảm giác như đôi rồng đang chuyển động dưới đáy sâu. Khác với sự ồn ào của các thác nước lớn, hồ Sông Long mang một vẻ đẹp tĩnh lặng tuyệt đối, nơi tiếng gió rì rào qua rừng cây hòa cùng nhịp đập nhẹ nhàng của sóng nước tạo nên một không gian vô cùng thư thái. Thì người ta nói hồi nãy đi tới cái hồ lấp lánh, hồ tia lửa, đúng kiểu thất vọng luôn. Cái hồ nước nó cạn thì thôi nhé luôn. Mình ở đó đúng 3 giây đi liền. Xong mình đi qua bên đây, hình như bên đây là hồ Sông Long. Sau cái trận động đất năm 2017 á, thì cái hồ tia lửa hồi nãy với cái hồ Sông Long này được thông với nhau luôn. Cho nên là bây giờ cái dòng nước của hai bên nó là một thôi, nhưng mà vẫn là có hai cái tên hồ khác nhau. Rồi chắc là sẽ tiếp tục đi xe bus để đi xuống phía bãi Sậy, bãi Sậy và hồ Bonsai thì phải. Trời, có mỗi cái nhánh Thủ Chính câu này là đi đầy đủ nhất luôn á. Tại vì sợ không đủ thời gian cho nên là ở bên cái đoạn Nhật Tắc Câu mình skip qua cũng 3-4 hồ. Không sao, vẻ đẹp thì cũng như nhau. Ok, mình đi xuống dưới coi cái nữa. Ở dưới có cái thác đẹp quá kìa. Đây là thác của hồ Sông Long. Ở trên kia hồ Sông Long và đổ xuống đây là cái thác. Thác nhỏ thôi, chảy từ hồ phía bên kia xuống, ở trên xuống. Ở trên là hồ Sông Long và dưới đây gọi là thác hồ Sông Long.
Đây dòng nước này sẽ chảy tiếp tục đi qua bên bãi lau, bãi sậy và bãi bonsai ở ngoài kia á. Đây, tới cái hồ Sông Long rồi. Có một lời cảnh cáo nhẹ là 2 km nữa mới tới địa điểm tiếp theo, là mình sẽ phải lựa chọn, chắc chắn lựa chọn dựa theo thể lực nha. Chịu nổi 2 km thì đi. Tại vì ở hồi nãy mình lên mình hỏi là định là lên xe để đi tới hồ Lao Sậy, nhưng mà chị đó nói không có tới hồ Lao Sậy. Rồi như vậy có nghĩa là ở cái hồ tiếp theo là hồ Bonsai á thì người ta mới đón khách. Ở đây từ đi vào đó hồ Lao Sậy là khoảng, từ đây đi tới hồ Lao Sậy là khoảng gần 900 m. Từ hồ Lao Sậy là tiếp tục ra hồ Bonsai chắc cũng khoảng 1 km hơn. Đó, tổng cộng là 2 km thì mới tới trạm đón xe bus tiếp theo. Sẵn sàng cho hành trình đi bộ nha. Đây, chưa gì đã thấy bãi lau rất là nhiều, lau sậy rất là nhiều. Kìa mọi người thấy không? Thấy nguyên một cái đoạn sạt lở luôn. Cái đoạn đó bên phía đây sạt, xong rồi phía bên kia thì không còn cây cối mọc nữa, dư chấn của cái trận động đất á. Nó ảnh hưởng từ phía đó mà qua cho tới bên hồ Sông Long với hồ Tia Lửa luôn. Từng đoàn xe cứ thế đi qua. Đã xác định chọn cái con đường đi bộ này rồi á là không còn đường lùi đâu nha. Đã đi là phải tiến lên nha, lùi là lùi rất xa nha. Đã xác định đi là đi 2 km thì mới tới trạm xe bus được. Ok, xác định đủ thể lực thì mình đi nha. Ở dưới đây thì hồ bắt đầu hết rồi, chỉ còn bãi lau sậy với bãi bonsai ở trên kia thôi. Tại vì mình quyết định đi là tại vì cũng còn nhiều thời gian, với không mệt lắm, cảm thấy vẫn còn có thể đi được. Thôi đi luôn đi. Đi coi như là hết luôn cái đoạn Thụ Chính Câu này luôn rồi đó. Là địa điểm nào mình cũng ghé qua. Nói tóm lại là đi cho chọn tiền vé. Xứng đáng số tiền đã bỏ ra đúng không? Đi tới bãi lau sậy cũng là điểm cuối cùng của Thụ Chính Câu. Mà tới đó thì lên xe và đi ra tới đó và đi lên xe, đi ra cổng. Coi như kết thúc hành trình tại đây. Đây, cái vết tích sạt lở vẫn còn. Người thấy hai bên cây vẫn mọc, nhưng mà ở giữa nó sạt nguyên một đường luôn. Đó, vết tích từ trận động đất năm ấy. Tới dưới đây thì nước nó lại xanh tiếp rồi nè. Hai bên thì lau sậy, kiểu cỏ khô á. A few minutes later. Ok, xe buýt vừa mới thả xuống rồi đó. Xong bây giờ đi ra đây. Mới hồi sáng còn xếp hàng ở đây vô, bây giờ phải đi ra rồi. Em biết chiếc cổng quen thuộc. Không phải, chiếc cổng thân thương chứ quen thuộc gì, mới đi có một lần mà quen thuộc gì. Nhất định quay lại nha, nhất định sẽ quay lại. Quá thích rồi, quá tuyệt vời rồi. Hôm nay tới mà gặp tuyết rơi là coi như là may mắn dữ lắm luôn rồi á. Tuyệt vời, không còn lời gì để nói. Nhất định sẽ quay lại trong tương lai. Rồi, bây giờ đang tiến ra để quay trở ra về lại khách sạn. Chắc đi bộ luôn quá. Cách khách sạn có 1 cây số à. Hồi sáng thì còn sợ trễ chứ bây giờ sợ gì nữa. Hôm nay hơi mệt thôi, nhưng mà đi thì ráng đi bộ về khách sạn xong rồi dẹp đồ nghỉ ngơi. Thật ra ban đầu á mình định là ở Con Đêm mà. Ngày hôm nay đi tới khoảng 2-3 giờ, xong rồi quay trở ra cái cổng này nè, rồi đi ra xe bus đi thẳng về Hoàng Long Củ Trại rồi về lại Thành Đô. Mình thấy như vậy nó gấp gáp quá, nó gấp lịch trình mà nó lại còn không được trọn vẹn cho một ngày ở Củ Trại Câu nữa. Mọi người thấy nếu mà 2 giờ thì chắc tầm đó mới được lên cái Trường Hải hồ Trường Hải thôi, mới vừa đặt chân tới đó thôi. Đó,
cho nên là mình đã quyết định đổi lại lịch trình, đổi vé, đổi này kia luôn, hủy vé tàu, đổi ngày dời ngày lại và quyết định là ngủ thêm ở Củ Trại Câu một đêm nữa. Đó, cũng may là mình đã quyết định đúng đắn nha, chứ không thì lịch trình gấp gáp mà trải nghiệm nó cũng không được trọn vẹn nữa. Đã đi ra cái cổng ra, bye bye chiếc cổng quen thuộc, nhầm, nó hoài, bye bye cái cổng thân thương, chắc chắn sẽ quay lại, một ngày không xa. Quá tuyệt vời, trải nghiệm quá tuyệt vời. Ban đầu chưa đi á thì mình cứ mong muốn là phải quay lại ở Lan Nguyệt Cốc, cái đoạn mà ở dưới núi Tuyết Ngọc Long á, tại vì ở đó quá đẹp. Lan Nguyệt Cốc được mệnh danh là phiên bản thu nhỏ của Củ Trại Câu, nhưng mà hôm nay được đi tới phiên bản nguyên thủy chính gốc Củ Trại Câu rồi. Đó, thì thấy là mình sẽ quay lại Củ Trại Câu. Sau khi mà đi Củ Trại Câu xong mình sẽ hỏi Lan Nguyệt Cốc là ai? Ủa, gì kỳ vậy? Tôi từng biết Lan Nguyệt Cốc. Rồi bây giờ đi bộ 1 cây số. Mới đi bộ xong mà bây giờ mới đi bộ 2-3 cây số xong giờ đi bộ tiếp 1 cây số về khách sạn. Sau nãy giờ mình thấy người ta bán cam ở ngoài đường rất nhiều nha, mà ra có 4 tệ thôi, không biết có nên mua không. Chứ có 4块吗？ 4块， 甜吗？ 好吃， Sure. 可以尝，甜不拉上，甜不拉上。Đó, cổ lấy cho mình một đống luôn. Mình nói nhiều quá rồi ăn không có hết, bỏ lại. Xong cuối cùng 3 trái này là 9 tệ. 9 tệ là cỡ nhiêu ta? 3 trái này 9 tệ 7 là 10 tệ đi ha, 38 nha. Mà ngọt lắm, ngọt ngay à. Lần này đi á, cái mình buồn nhất là không được ăn dâu nữa, tại hết mùi dâu rồi, rất là buồn. Mình quyết định là đi tới đây để ăn dâu cho bằng được á, xong cuối cùng hết mùi dâu, bán toàn là blueberry. Nhưng mà có cái trái cam này thì có vẻ ngọt, thì ăn thử rồi, ngọt ngay à. Mà 36 tệ thì 38.000 đồng thì nói chung cũng rẻ mà đúng không? Để ăn bổ sung vitamin đi. Nãy giờ đi thấy cái bảng này liên tục nè mọi người. Biết cái bảng màu đỏ là gì không? Cửu Câu Thiên Cổ Tình, là cái show quảng bá về cái là cái show của đạo diễn Trương Nghệ Mưu á. Ở mỗi thành phố đều có cái show Thiên Cổ Tình đó hết. Hồi mà ở Lệ Giang thì có Lệ Giang Thiên Cổ Tình, Hàng Châu Thiên Cổ Tình. Nói chung mỗi thành phố nó sẽ gọi có. Ở Củ Trại Câu thì cũng có luôn. Mà hình như là cái format nó sẽ giống nhau, không có biến đổi nhiều. Ta suy nghĩ coi có nên đi coi không ta. Trời, gần đây có cây liễu, cái bông nó bay nè, y chang như cái đợt hồi năm ngoái đi Âu Trấn á, cái bông liễu nó bay toàn cái Âu Trấn luôn. Ở đây nằm mấy cái hàng liễu vòng đó. Ơi, nãy giờ đi nguyên cái con đường toàn là bông gòn phải không? Không phải bông gòn, bông liễu. Tới tháng này là tới mùa liễu, cái nó rụng bông vậy đó. Mặc dù ở đây nó lạnh hơn Âu Trấn nhiều. Mà hồi năm ngoái cũng đi Âu Trấn, tầm thời gian này nè. 2,000 years later. Ok, bây giờ thì mình sẽ đi ra trả phòng. Hôm nay sẽ là một ngày quay trở lại thành đô. Trời hôm nay á, mặc dù lạnh hơn nhưng mà trời có nắng thì chắc chắn là lên hình chụp hình sẽ rất là đẹp luôn. Tiếc quá mình tranh thủ vô uống một ly sữa đậu nành nóng, 2 cái trứng xong rồi đi. Mình có 10 phút để ăn sáng. Không, 6 phút thôi. Nãy giờ hết 4 phút rồi. Xong rồi, bữa sáng nhanh chóng trong bánh 2 cái trứng, 1 ly sữa đậu nành nóng, 9 tệ, 36.000. Rồi, bây giờ đi bộ lên xe 10 phút. Vừa kịp lúc luôn. Đây là cái khách sạn mình ở nè, Sông Duyên, Tùng Vân, khá là gần cái trạm cái cửa ra vào, khoảng 1 km. Rồi, đây là quán ăn.
Đây là quán mình ăn tối hôm qua và sáng nay nè, khá là ngon nha. Rồi đi bộ ra ngoài chỗ đó xe bus 700m là 10 phút. Two thousand years later. Mình đi tới sớm quá, xe mới có xe đáp tới đây là 10:20 mà tận 12 giờ mới là chuyến tàu của mình. Mình đi bộ qua đây. Bên đây là một cái food court, sự quảng场. Để mình sẽ thử này. Yeah, U Bảo Trà, nghe danh đã lâu, bây giờ mới gặp nè. Nãy dạo với food court thử nha, coi có gì nha. Tầng 2 sẽ là food court. Đây là ở trên tầng 2. Cái food court khá là vắng luôn nha. Trên đây có trà panda, có mấy cửa hàng ăn uống, cơm mì. Rồi vô sẽ thử uống trà sữa dẻ che này nha. Mình vừa tới order một ly trà sữa, mình nhờ bạn đó giới thiệu giùm mình luôn chứ mình cũng không biết đặt món gì. Bạn đó nói là trà sữa nóng, uống thử đi, cũng uống cũng đó. Rồi ok, nghe lời bạn. Ngồi ở đây uống trà sữa nóng, ăn 3 cái bánh bao rồi quay trở lại trạm tàu. Trạm tàu trong hồi nãy có cái phòng chờ kiểu người ta bật lò sưởi ở trong á, cũng đỡ. Trời, bây giờ cái tay mình nó tê cống luôn. Ở ngoài nhiệt độ hiện tại là 5 độ C. Mà cái quán trà sữa này nó không đóng cửa lại nữa, nó mở cửa thanh quát luôn, cho nên không khí lạnh ở ngoài nó tràn vô trong. Uống bớt nước chứ không thôi là đi qua cửa nên người ta cũng cho mang vô nhiều. Rồi ăn thử bánh bao nha. Ở trong là thịt, cũng y chang như cái bánh hôm qua mình ăn á. Bánh này là bánh bao thôi, ở ngoài mềm, bột mềm, ở trong thịt cừu nha, chứ không phải thịt bò nha. Bánh bao thịt cừu. Đây, ly trà sữa đã ra. Ly trà sữa ông nội không nấu trà thì ai nấu? Bà nội nấu. Bà nội trong tiếng Trung là cái gì? Nãy. Mà nãy ghép với chữ sữa nữa. Nãy ghép với chữ trà nữa. Nãy trà có nghĩa là trà sữa. Chơi chữ đó. Ly trà sữa 21 tệ nha. Bạn nhân viên recommend cho mình. Ở dưới là cơm rượu. Cơm rượu còn lạnh. Cơm rượu và thạch chu du hả? Giống như cái thạch mà treo lì của mình á. Không lạnh lắm nha. Hay là tại ở đây nhiệt độ người ta không thể nấu lạnh hơn được người ta. Nên giờ cố gắng ăn hết cho 2 cái bánh bao. Hơn quá mua có 3 cái, hồi nãy mà mua 6 cái là nhập họng rồi, ăn hết. 1 hour later. Cuối cùng cũng đã lên tàu rồi. Trời ơi, chen hàng cái ghê. Ai cũng có phần mà mắc gì chen dữ gì không biết. Cái ga ở đây nhỏ lắm nha mọi người, nhỏ xíu luôn. Không có chỗ ngồi luôn. Mình phải đứng một hồi, xong rồi cái chuyến trước họ đi rồi á, mới có một vài chỗ trống mình vô mình ngồi. Còn không á, khuyên mọi người ở cái canteen, cái food court, cái khu ăn uống hồi nãy á, mọi người ngồi đó đi. Tới sát giờ tàu luôn. Rồi hẳn cách còn khoảng cỡ 15-20 phút vậy á, mọi người đi bộ thành vô là vừa rồi. Không cần phải vô ga quá sớm đâu, cái ga này nó nhỏ xíu à, nó không có chỗ để ngồi mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ ngồi tàu 2 tiếng để đi tới Thành Đô. Chiều nay ở Thành Đô thì không có lịch trình nhé, khá là chill. Hầu như những cái địa điểm mà ở trung tâm hầu như là đi hết rồi. Thì chiều nay mình chắc là sẽ đi uống trà, ra quảng trường Thiên Phủ, công viên Rến Miễn, công viên Nhân dân, rồi thưởng thức xuyên kịch. Nói một xíu cho mọi người biết xuyên kịch Bắc Kinh á, có kinh kịch
mà hí kịch á, mình có từng quay một lần ở trong video Bắc Kinh rồi, mọi người có thể xem tại đây. Thì ở Tứ Xuyên nè, đặc biệt là ở Thành Đô, có cái kịch gọi là xuyên kịch, là cái kịch mà họ biến đổi cái mặt nạ vậy nè, họ buông cái quạt cái xong đổi qua cái mặt. Mà mình ăn ở Hai Di Lao Việt Nam là hay thấy đó, đó là xuất phát từ khu Tứ Xuyên, gọi là xuyên kịch. Kinh kịch là của Bắc Kinh, chữ kinh là trong Bắc Kinh đó, còn chữ xuyên kịch, chữ xuyên là trong Tứ Xuyên đó. Chiều nay thì mình chắc sẽ vừa uống trà vừa thưởng thức xuyên kịch, xong đi dạo công viên nhân dân rồi quảng trường Thiên Phủ. Công viên nhân dân cũng có một điều khá là đặc biệt nha, ở đó người ta mệnh danh là Tinder của phiên bản đời thực. Ở đó người ta hẹn hò, thậm chí là bố mẹ khi thông tin con cái ra ngoài đó rồi dán lên thông tin để mà tìm người mai mối, hoặc là tìm đối tượng cho con cái của mình, hoặc là tự bản thân họ tìm đối tượng cho họ. Để chiều nay mình đi ra đó mình quay. Rồi, ok. Bây giờ ồn quá à. Xíu nữa mình ở xung quanh này cảnh đẹp quá này. Thấy mấy con bò giác không? Hồi nãy giờ đi từ ở dưới Hoàng Long, Củ Chạy Câu đi lên ra Hoàng Long là dọc đường là nó cảnh sát nó cứ như vậy nè. Cái hai bên đường cứ quá trời bò giác, nó đi dạo nó ăn cỏ. Làm cái cảnh này mình nhớ tới hồi ở Shangri-La, Lệ Giang ghê á. Cũng là có mấy cái cờ lung ta màu sắc, xong rồi nhà kiểu truyền thống của người Tạng vậy nè. Thiệt sự nhớ Lệ Giang ghê luôn. Nhưng mà Củ Chạy Câu quá đẹp rồi, chắc là sẽ quay lại Củ Chạy Câu một ngày nào đó. Rồi, ok. Ở Thành Đô mình sẽ tiếp tục quay. 2 hours later. Rồi, hẹn mọi người ở video tiếp theo, mình sẽ lại kể câu chuyện về hành trình đi Tứ Xuyên một mình của mình nữa nha. Nếu bạn thích video này, đừng quên cho mình một like và một đăng ký kênh nha. Nhớ follow mình trên Instagram để cập nhật những chuyến đi tiếp theo luôn nha. Hẹn gặp lại!